Xin chào quý vị có thấy tôi đẹp không quý vị? Nay mình nói về cái chủ đề là chơi xe, mỗi người một tính, hoặc là chơi xe mỗi người một kiểu, hoặc là chủ đề là chơi xe mỗi người một ý thích. Quay lại cái chuyện là lớp đàn anh như là các anh về phía trước cũng như là tụi mình á, là nó thành cái thói quen là ra đường đi xe là chỉ mấy cái quay thôi à, hết rồi. 110, 125 là kịch kim rồi, không có xe nào hơn nữa. Ra ngoài mua thì cùng lắm rồi các bạn cũng có nhìn thấy một cái giai đoạn là thị trường xe tay ga của Việt Nam mình nó là rất là thịnh hành đúng không các bạn? Đàn ông cũng đi xe tay ga, rồi cả nữ cũng đi xe tay ga. Nói chung là cái khái niệm xe nam và xe nữ dần dần nó mất đi, nó bảo là chỉ có cái xe máy thôi đó. Nên là mình nghĩ là cũng cái đó cũng là cái thiệt thòi. Anh em mà tìm mua được cái xe là rất là khó khăn rồi. Nhà nước không có cho phép, không có cho nhập. Thế bây giờ là mở từ 2015 mà không mà mở cửa rồi. Bắt đầu các loại xe đều nhập được. Bây giờ cứ có tiền là mua được xe thôi. 2.500 phân khối này kia rồi hơn chăng nữa rồi để mua được hết. Chủ yếu là có tiền với có bằng. Rồi vì vậy nên là cái sân chơi bây giờ nó rộng lắm, nó mở lắm. Tức là cái chuyện mà anh em thích lựa chọn cho mình một cái kiểu chơi riêng của mình hoàn toàn là hợp lý thôi. Rồi quay lại cái chuyện là mỗi người là có một kiểu chơi riêng, mà không có ai mà có quyền mà phán xét người khác cả. Vì vậy nên là hôm nay mình mới tâm sự thôi. Mình gọi là cái gì mình tâm sự thôi. Mình thì kinh nghiệm xe chạy nhiều thì không có, mới có sắm cái xe để xài được có mấy năm mà. Kêu là có đủ kiến thức rồi trình độ phải không? Rồi kinh nghiệm để mà đưa ra bài viết thì cũng không có đúng. 15 cái vấn đề, cái là bạn phải định vị bạn nằm ở cái thang điểm nào đó. Thì bạn xác định bạn ở đâu thì bạn mới tìm được một cái xe phù hợp cho bạn. Thì cái nhất là mục đích sử dụng, phải không? Bạn lựa cho mình cái xe thế nào, off-road hay là chiếc cruiser hay là chiếc sport. Mục đích sử dụng có thể là nó là cái vấn đề tiên quyết. Ví dụ như là bạn sử dụng cái xe để đi làm chẳng hạn, đó cũng là cái mục đích sử dụng mà khi mà mình làm một cái mà mình đưa ra để mà mình chọn được một cái xe. Hoặc là một cái xe mà bạn chỉ thích đi tour thôi, cuối tuần bạn sẽ đi tour xa thì bạn sẽ chọn một cái loại xe khác. Hoặc là bạn cũng có thể là mục đích sử dụng là cuối tuần đi cà phê thôi, bạn bè rồi về. Nhiều người đi những cái xe cả mấy năm nhưng mà ô đô cũng chỉ có vài trăm cây số. Đó là cái mục đích sử dụng của người ta đó. Cái thứ hai là cảm giác của bạn. Bạn thích cảm giác như thế nào? Có thể là chiếc xe có thể êm ái, hoặc là chiếc xe nó hành xác bạn, đó là sở thích của bạn. Êm ái các bạn, người ta thích êm ái. Hoặc là có những người ta thích là hành xác. Ví dụ như là cái cảm giác là có nhiều người ta thích sự trơn tru êm, ví dụ như là mượt mà, đúng không? Nhưng mà có những người ta lại thích cái cảm giác là nó hành xác, ví dụ như là giống như là đi off-road nha, có một cái dạng kiểu hành xác đó các bạn. Cái đó là cái thứ hai, là cái cảm giác của cái xe đem lại. Cái thứ ba là tốc độ này. Bạn thích một chiếc giật tốc móc mắt, có nghĩa là chạy coi như xé gió không, 299 nữa không, nhưng hoặc là bạn thích xe chạy tà, nó không cần chạy lẹ. Có nhiều người ta lại thích một cái xe là có cái tốc độ là giật tốc móc mắt, chạy mà 299. Có những người thanh niên thì thường như vậy. Nhưng mà đương nhiên bên cạnh đó cũng có những bạn là thích là dạng là tà chạy là coi như là cứ 450 cây số là happy rồi, cũng đâu cần mà phải mà chạy 299 hoặc là thế nào. Đó cũng là cái vấn đề thứ ba. Rồi cái tư là máy móc của nó, là nó có ổn định không, êm ái không á. Nè, có những người ta lại khoái những cái xe nó hành nha, có nghĩa là nó thích sửa thích cái xe nó hành đó. Cái thứ là cái thứ tư là cái đó là nói là cái gì, cái máy các bạn. Cái máy của cái xe đó, cái máy là bộ phận mà cấu thành coi như là quan trọng
chắc là bậc nhất của cái xe đó các bạn. Sau đấy là chassis á. Nhưng mà mình để thứ 4 là nó quan trọng là vì cái máy nó quyết định. Có những người ta lại thích là mình thích cái xe là nó cái độ ổn định máy nó rất cao, có nghĩa là máy chạy mọi điều kiện thời tiết nó đều ok hết, người ta không phải lo lắng cái chuyện đó. Tuy nhiên có những người lại thích là được cái xe nó hành, là chủ yếu cái máy của nó hành, đó là những cái sự đặc biệt. Nhưng mà cái đó là một cái kiểu chơi của người ta. Cái vấn đề thứ 4 mình để là quan trọng là cái máy của cái xe đó các bạn. Thêm cái thứ 5 là cái vẻ bề ngoài. Mình dự kiến là đưa lên là quan trọng nhất á, nhưng mà nó lại là một cái là mình đưa xuống số 5 là vẻ bề ngoài, là yếu tố rất quan trọng nhưng mà về thời gian nó có thể thay đổi. Thì cái này đáng nhẽ là mình sẽ đưa lên đầu tiên, có nghĩa là vấn đề cực kỳ quan trọng đối với một cái xe đó, về bề ngoài của cái xe. Nhưng mà mình lại đưa nó về hàng thứ 5 là lý do thế này. Về bề ngoài quyết định rất quan trọng. Khi mà bạn tiếp xúc lần đầu với cái xe đó là vẻ bề ngoài nó rất là quan trọng. Ngầu quá, đẹp quá, hoặc là cái xe bụi bặm quá, đúng ý mình quá. Nhưng mà đến một giai đoạn nào đó, ví dụ như vài năm sau, bạn thấy cái đó sẽ bớt gọi như là đẹp đi, không? Thì nó sẽ là một cái gọi là nó lỗi thời ấy, ha? Nên là mình mới để là cái vẻ bề ngoài là mang hàng thứ 5 thôi. Nó cái bề ngoài có thể qua thời gian có thể mình thấy nó bớt ngầu, nó bớt đẹp rồi mới bắt đầu thấy bình thường, phải không? Còn những cái khác như là cảm giác, cái mục đích sử dụng, rồi tốc độ này kia là những cái là mình nghĩ là đối với mình nó là quan trọng. Còn cái bề ngoài thì nó theo thời gian có thể là ví dụ như mình nói giỡn, ví dụ như là nhìn thấy hồi xưa người yêu mình đẹp quá rồi lấy vợ, xong lấy thằng vợ sau đó thời gian này thấy già xấu quá, đúng không? Thì cái đó mình nói đùa thôi, nhưng mà ý là cái bề ngoài ấy, có thể là theo thời gian mình thấy nó cũng là chiếc xe đó nhưng mà mình thấy bình thường. Bây giờ chiếc kia nó còn ngầu hơn, hoặc là cái gì ngầu hơn, hoặc là cái kia đẹp hơn. Rồi cái thứ 6 là về thể chất, là bạn là phải người cao hay là người thấp bé nhẹ cân đó, cái đó quan trọng nữa. Là cái thứ 7, vấn thứ 7 là nhãn hiệu. Cái nhãn hiệu cái xe đó phải là nhãn hiệu nổi tiếng hay không đó. Là đương nhiên hiện nay vẫn có những người ta vẫn còn những khái niệm là xe là phải xe hơi là Toyota, ví dụ vậy. Mình chỉ nói xe máy là chỉ có Honda này các bạn đó. Nên là cái đó là hàng mấy chục năm rồi, bao nhiêu thập kỷ rồi, nó ăn vào đầu người ta rồi. Nên là cái nhãn hiệu đối với người Việt Nam và tại thời điểm bây giờ nó cũng rất quan trọng. Nó được xếp thứ 7 nha các bạn. Thế nên là bạn phải chọn là bạn thích cái nhãn hiệu nào nha. Còn vấn đề mà bạn bảo là ok, tôi không, miễn sao mình thích thôi, tôi bỏ qua nhãn hiệu, thì bạn cũng delete nó đi nha. Bạn delete, không cần, bỏ cái vấn đề số 7 là nhãn hiệu đi. Nhưng một số bạn vẫn còn lăn tăn và vẫn còn quan trọng cái vấn đề nhãn hiệu. Cái xe là xe phải Honda, chiếc xe hơi của tôi là phải là Toyota. Cái chuyện đó là bây giờ là không còn quan trọng nữa. Rồi cái thứ 8 nữa là cái công năng, có nghĩa là mình sử dụng cái xe đó cho mình hay cho gia đình đó, hoặc là cho bạn bè cùng mượn đó, ví dụ vậy. Cái đó là cái thứ 8. Công năng có nghĩa là chiếc xe đó sử dụng cho mục đích gì thì ở trên là mục đích rồi không nói, nhưng mà công năng á là bạn bây giờ có những cái xe chạy của mình ở bạn, có nghĩa là xe không có yên sau, không có bắt ba ga, không có chỗ ngồi đằng sau, các bạn đi có một mình thôi, bạn không có người đi theo. Hoặc là có những xe in solo đó các bạn, người ta gắn mặc dù xe đôi nhưng mà nó chơi, nó bỏ cái in sau đi, hoặc là nó có cái in solo riêng mình đó. Nên là mình đưa vào cái vấn đề công năng á, là có thể là bạn mua một chiếc xe chạy một mình, hoặc là mua một chiếc xe để chở vợ con. Thêm cái nữa nè, con cái. Bạn mua chiếc xe không lẽ bạn đi có một mình hoài, sẽ đến một ngày nào đó bạn chở con, có thể bạn con ngồi nhỏ xíu đó, bạn có thể cho nó ngồi thùng xăng ha, nhưng mà nó lớn một chút nữa cái bạn đưa ra sau ngồi á đó. Nên là có thể là một chiếc mô tô bạn mua cho mình, nhưng mà bạn có thể chở cả một gia đình. Có một người ta đã từng tư vấn, nhờ tôi tư vấn, nhờ mình tư vấn mà bảo là giữa một cái 650 với lại cái CB 400 Super 4 thì tôi nên chọn cái nào. Thì mình cũng nói bây giờ bạn cái gọi là cái công năng của bạn muốn là chiếc xe đó xài sao, bạn đi mình hay đi cả nhà. Nên là cái anh đó anh bảo em muốn chở theo vợ con, vậy thì mình nói cái CB 400 đi, chứ còn cái 650 đúng cũng chở được, nhưng mà nó cao, nó 2 tầng nha các bạn, yên nó 2 tầng. Nên là vợ con mà còn nhỏ mà chở theo thì CB 400 là cái lựa chọn ok rồi, đúng không? Cái đó là cái công năng. Và cái thứ 9 là cái tính năng
Có nghĩa là bạn thích một người bạn có phải là người bóng bẩy, mọi người chú ý, hay là bạn là người lặng lẽ. Đó là cái thứ 9. Cùng một người khi chơi xe thì cái xe nó phải là mọi người phải chú ý vô, hoặc là một xe phải là bóng bẩy này kia ngon lành, đúng không? Hoặc là một chiếc xe nổi bật lên, nó đi giữa đám đông là mọi người auto nhìn, đúng không? Hoặc là ồn ào chạy tới đâu mọi người hả tới, đúng không? Tuy nhiên ngược lại thì là một người, có những người người ta thích một sự im lặng, lặng lẽ. Sự xuất hiện của người ta không cần sự chú ý của ai hết á, người ta âm thầm rồi đó. Cái thứ 10 là cái xu hướng. Có những người ta lựa theo xu hướng của xã hội, người ta nói trước đó người ta lựa. Nhưng có những người bảo tôi thích tôi lựa. Đó, bạn đang ở đâu? Cái đó là cái xu hướng thứ 10. Cái thứ 10 là xu hướng đó. Một số bạn thì lên mạng hỏi giữa 3 cái xe đó, 5 cái xe đó, 2 cái xe đó thì các bạn thấy cái nào ngon, cái nào hay, không, cái nào xịn. Thì nhiều anh em nhào vô là bộc lên, coi như là ông chọn cái đó cho ông hay là ông chọn cho người ta. Cái đó là cái xu hướng chung đó. Nhưng mà mình xác định đó là một cái gọi là cái xu hướng, hoặc là cũng có một anh em người ta thích vậy, đúng không? Mình đâu có chê trách được người ta. Nên là cái vấn đề là xu hướng là chọn cho mình, hoặc là đi chọn là chọn cho người khác. Nhiều người nói ê mày khoái xe đó không? Hoặc là anh chú khoái xe nào, trong mấy xe đó khoái chú nào? Nó hỏi để chi để con biết, biết để mày lựa cho mày hay là lựa cho tao? Nói dạ con lựa cho con. Nói lựa cho con thì con thích cái nào thì con lựa. Nói không, con khoái chú cho chú ý kiến, nhờ tư vấn con. Rồi cái vấn đề thứ 11 là cái xe đó phải giữ giá. Mua mô tô, mua xe là phải giữ giá nha các bạn. Cái hồi những năm 8 mấy, 7 mấy, 8 mấy, 9 mấy không, là vấn đề mua xe là phải tôi mua cái xe, nhưng mà ví dụ mua xe 250 triệu như xe của mình như là xài 5, 2 năm, 3 năm, 4 năm, 5 năm bán là phải 200 triệu nha, chứ không có được bán thấp hơn. Cái điều đó điều người ta yêu cầu, người ta muốn mà. Nhưng mà bởi vì xã hội thực tế có những cái loại xe như vậy, có những cái xu hướng hoặc là có những cái suy nghĩ của người ta là như vậy. Xã hội Việt Nam ví dụ như nói đến xe giữ giá là gọi như là phải xe Honda, không phải giữ giá, hoặc xe là xe Toyota là xe giữ giá. Nhưng mà đến cái thời buổi giờ thế kỷ 21 rồi, ngày năm 2021 rồi, thì mình thấy là các cái hãng xe nó đều tồn tại và nó giữ cái chất lượng của nó như nhau. Đương nhiên nó có những hãng nó đưa cái vấn đề là xài bền, hoặc là có những cái giá trị, hoặc là có, nói chung là nó 9-10 không chứ không phải hồi xưa mua cái xe này là 10 mà cái xe kia 5-7 hoặc là 2-3 điểm, không có. Bây giờ nó gần như xem nhau á. Rồi thêm cái nữa, cái ngân sách. Quan trọng nữa là bạn có tiền hay không có tiền. Bạn là loại người nào. Có khả năng, có điều kiện thì bạn muốn mua 2 chiếc, 3 chiếc, 5 chiếc, 7 chiếc là chuyện của bạn. Có đó các bạn, nhiều người. Mình có những người bạn, có một vài đứa thôi, không là nhiều đâu, nó mua nhưng mà mua mang về để rồi cái bụi bám này không xài, nó phí lắm. Nhưng mà cái đó là cái tính cách của nó, mình không có chê trách hay là gì nữa. Hoặc có những bạn là có như gom tiền này, cái khó khăn mà không gom tiền, mua một cái xe nào nó khó quá nên là phải soi tùm lum. Đó, vấn đề ở đó là mình nói là ngân sách nha các bạn. Và cái nữa là cái thay đổi, bạn mua cái xe, bạn mút cái xe đó là phải zin, là sẽ chạy lướt thôi, hoặc là bạn mua cái xe người ta đã chạy cũ rồi, bạn về bạn độ chế cháo lại. Đó là cái thứ 13 là cái vấn đề thay đổi của cái xe. Có những người bạn mua xe nhưng mà bạn mua về là bạn để và bạn độ chế là khác nha các bạn. Nếu thêm mua và để độ chế thì đương nhiên mình sẽ mua một chiếc xe đã xài rồi ha. Còn những người mà coi như là về được thay đổi kết cấu này kia, xe không khoái xe zin, không khoái một chiếc xe zin, thì bạn chỉ đi vô hãng mua chiếc xe còn mới là zin trăm luôn. Đó. Còn những người thích do là mình thích cái xe mang về mình độ, chứ mình không khoái xe đồ riêng, ví dụ như là độ chế cháo này kia, thì sẽ mua một chiếc xe đã chạy rồi, xài rồi. Và đương nhiên nó sẽ cần thiết là tiền nó thấp hơn, đúng không? Rồi mình cần có kiến thức, rồi thợ, thầy soi. Cái 14 là vấn đề xã hội. Có những người ta muốn khoe với lại mọi người, nhưng mà có những người ta trầm lặng, người ta không muốn khoe, người ta cất trùm mền, người ta tự kỷ, người ta thích một mình rồi đó. Đó, những người có những cái bạn như vậy mà mình tôn trọng người ta thôi. Ok, để đầu tư. Cái này cũng hơi hiếm, nhưng mà vấn đề đầu tư là nhiều người mua xe nhưng mà chỉ là giống như là mua xe để dòng hai ta thích đó, ta khoái, ta mang lại trưng ngoài trước cửa tiệm này, ta để ra ngoài tiệm mà mở trưng, và sau đó thời gian là ta bán, hoặc là vài chục năm sau tôi thích vậy đó. Nó là cái tài sản nhưng mà là hiếm. Rồi, vấn đề đó là 15 cái vấn đề bạn cần làm rõ.
bạn xác định bạn đang ở đâu, bàn luận trao đổi chơi cho vui thôi, nó cứ căn cứ vào đó các cái thang điểm để bạn xác định bạn đang ở đâu.